Thưa quý vị, chuyến thăm cấp nhà nước tới Singapore của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vừa kết thúc thành công tốt đẹp, mở ra giai đoạn mới trong quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước. Nhân dịp này, phóng viên VTV4 đã có cuộc phỏng vấn với ông Choi Sinh Nhúc, giám đốc điều hành của ICEAS Yusof Ishak nhằm đánh giá về những kết quả nổi bật và tiềm năng hợp tác song phương được mở ra từ chuyến thăm này. Xin chào và cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn với Đài truyền hình Việt Nam. Theo ông thì chuyến thăm của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đến Singapore lần này có ý nghĩa như thế nào trong bối cảnh Singapore bày tỏ mong muốn và ủng hộ Việt Nam đóng vai trò lớn hơn trong ASEAN? Có thể nói đây là chuyến thăm rất quan trọng bởi hai nước có mối quan hệ song phương hết sức tốt đẹp. Với Singapore, đây là chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên mà Singapore tổ chức đón tiếp kể từ khi đại dịch bắt đầu, tính ra cũng hơn 2 năm rồi. Đối với Việt Nam cũng vậy. Tôi tin rằng ngài Chủ tịch nước cũng mới chỉ thăm 3 nước ASEAN kể từ khi ông nhậm chức, và Singapore là nước thứ 3. Và tôi nghĩ rằng Singapore có được đặc ân ở vị trí này. Về hợp tác khu vực, cả hai nước đều muốn củng cố vai trò của ASEAN, muốn tăng cường hội nhập kinh tế của khu vực và cũng rất sẵn lòng thúc đẩy cải cách cần thiết để phát triển kinh tế của ASEAN. Và về mặt chính trị, tôi cho rằng Việt Nam và Singapore vẫn có một mục tiêu chung là duy trì vai trò trung lập của ASEAN giữa các cường quốc. Cả Việt Nam và Singapore đều tin tưởng vào trật tự dựa trên luật lệ và luật pháp quốc tế. Có thể nói kinh tế là lĩnh vực nổi bật cho quan hệ hợp tác giữa Singapore và Việt Nam. Ông đánh giá như thế nào về kết quả hợp tác trong lĩnh vực này? Singapore là một trong những nhà đầu tư hàng đầu ở Việt Nam. Như chỉ trong năm ngoái, 1/3 tổng số vốn đầu tư mà Việt Nam nhận được thực sự đến từ Singapore. Điều này đã nói lên niềm tin, sự tin tưởng lẫn nhau mà cộng đồng doanh nghiệp dành cho nhau. Với mô hình khu công nghiệp Việt Nam-Singapore, thì đôi bên cùng có lợi vì các khu công nghiệp giúp thu hút các khoản đầu tư của nước thứ 3 vào Việt Nam. Điều rất đáng chú ý là vốn đầu tư của Singapore và Việt Nam trải khắp về mặt địa lý ở nhiều khu vực khác nhau của Việt Nam, cũng như trải rộng trên các lĩnh vực công nghiệp. Trong lĩnh vực thương mại, tôi cho rằng Singapore là một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam và vẫn còn nhiều dư địa cho tăng trưởng, đặc biệt là khi cả hai nước đều tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, cũng như tham gia vào khu vực thương mại lớn nhất thế giới trong Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP. Cũng trong chuyến thăm thì Singapore và Việt Nam đã nhất trí mở rộng hợp tác trong một số lĩnh vực mới như kinh tế xanh, chuyển đổi số hay năng lượng tái tạo. Ông đánh giá như thế nào về tiềm năng hợp tác này? Singapore có vị trí khá cao trong bảng xếp hạng thế giới về đổi mới sáng tạo, và tôi tin rằng Việt Nam cũng đang phát triển rất tốt. Vì vậy, đổi mới sáng tạo là điều mà cả hai bên đều có thể tham gia và phát triển hơn nữa để tạo nền tảng cho các doanh nghiệp tương lai thúc đẩy tăng trưởng kinh tế. Về vấn đề kinh tế xanh, cả Việt Nam và Singapore đều có cam kết chung là nỗ lực chống lại biến đổi khí hậu. Và vì vậy, hợp tác sẽ có lợi cho cả hai bên. Đó là một lĩnh vực mà hai bên có thể học hỏi lẫn nhau. Và lĩnh vực năng lượng tái tạo, đây là những xu hướng mà tôi có thể nói rằng sẽ vẫn còn đó trong tương lai, có thể là 3-4 thập kỷ hoặc thậm chí là lâu hơn. Xin cảm ơn ông về cuộc phỏng vấn này.